Mối quan hệ hợp tác mới giữa Triệu Lệ Dĩnh và Hầu Văn Viễn sẽ tạo nên tia lửa gì? Sự hợp tác mới của Triệu Lệ Dĩnh và Hầu Văn Nguyên yêu từ cái nhìn đầu tiên đang rất được mong đợi. Cô diễn giải sự biến đổi của nhân vật bằng kỹ năng diễn xuất tinh tế, còn anh xử lý nhân vật phức tạp bằng phong cách diễn xuất đa diện của mình. Khi sự kiên trì gặp ánh nắng, sự cạnh tranh xuyên thời gian và không gian chắc chắn sẽ va chạm để tạo ra những tia lửa độc đáo, mang đến cho cốt truyện bình thường một sức sống mới. Nếu để tôi nói về sự hợp tác mới của Triệu Lệ Dĩnh và Hầu Văn Nguyên theo một góc nhìn khác, thành thật mà nói, khi lần đầu nghe về sự kết hợp này của yêu từ cái nhìn đầu tiên, tôi đã có chút phấn khích. Là một người hâm mộ phim truyền hình trong nhiều năm ở một thành phố hạng năm, tôi đã quen với việc nhìn thấy những diễn viên cũ lặp đi lặp lại. Và tôi luôn cảm thấy thú vị hơn khi thấy những gương mặt đạo phát triển của hai người này trong ngành giải trí chỉ đơn giản là hai nơi khác nhau. Với hai phong cách khác nhau. Việc họ có thể là một cặp ở tập cuối đủ để khiến mọi người phải trầm trồ khen ngợi vẻ đẹp của họ trong một thời gian. Nói về Triệu Lệ Dĩnh, thái độ làm người mẫu của cô trong nhiều năm qua thực sự rất ấn tượng. Về khả năng diễn xuất của cô, có nhiều ý kiến khác nhau trên mạng. Nhưng không ai có thể phủ nhận khả năng tinh tế của cô trong việc thổi hồn vào nhân vật. Các vai trò lần lượt được thay đổi, cô dâu trở thành nữ hoàng và người phàm trở thành huyền thoại. Nhưng tinh thần nghệ không khiêm tốn cũng không kiêu ngạo của bà đôi khi dễ bị hiểu lầm là quá hung hăng. Người ngoài cho rằng một số hành vi của bà là vấn đề về trí tuệ cảm xúc. Nhưng tôi nghĩ chính những phẩm chất tiềm ẩn của bà mới quyết định ranh giới giữa lời nói và hành động. Có một sự nơi làm việc và việc đập bàn và cãi lại. Logic này không đúng. Ấn tượng mà Hầu Văn Viễn để lại trong tôi đã ăn sâu vào tâm trí tôi. Bắt đầu từ vai diễn Tề Thành Cương trong Ghi Con Nhà Họ Kiều. Thành thật mà nói, anh ấy đóng vai một kẻ khốn nạn theo cách mà cả con người và thần thánh đều ghét. Nhưng anh ấy đẹp trai đến mức không có cảm giác bất hợp lý nào cả. Sai mi khóc như hoa lê giữa mưa, chỉ cần một cái nhìn, đã bộc lộ sự hèn nhát và tội lỗi của nhân vật. Cùng sự giằng xé giữa vẻ bề ngoài và nội tâm của cô. Anh chàng này có khả năng diễn xuất rất rộng, anh có thể vào những vai khó nhằn như vậy mà vẫn chiếm được cảm tình của khán giả. Ngoài ra còn có In the Name of Beauty, sự kết hợp với Yao Chen khá là ăn ý, cả hai đều hành động theo cách mơ hồ nhưng xa cách, với những câu thoại qua lại. Nó hoạt và phản ứng hóa học thì vô cùng áp đảo. Hầu Văn Nguyên dễ dàng chuyển đổi giữa nhiều vai trò khác nhau. Cô ấy không áp dụng cách tiếp cận xa cách mà luôn tạo ra được những tầng sâu sắc mới mẻ. Thật hiếm khi tìm được một người như anh ấy trong thế hệ diễn viên mới này. Quay lại với yêu từ cái nhìn đầu tiên, tôi nghe nói đó là câu chuyện về một mối tình vượt thời gian và không gian. Thành thật mà nói, tôi đã thấy chủ đề này rất nhiều lần. Nhưng nó luôn khác nhau bất kể ai chơi nó. Nếu sự kiên trì của Triệu Lệ Dĩnh kết hợp với tính khí tươi sáng, trẻ trung của Hầu Văn Viễn, họ vẫn còn hy vọng bất kể đó là cuộc chia ly bất hạnh hay sự bảo vệ cẩn thận trong nghịch cảnh. Hãy tưởng tượng hai người đang trăn trở giữa lịch sử và hiện thực. Phải tránh sự ràng buộc của thời gian và không gian trong khi vẫn phải bảo vệ chính mình. Có rất nhiều cảnh đối. Không phải cặp đôi mới nào cũng có thể kích thích được sự thèm muốn của khán giả. Nhưng chỉ cần nhân vật đủ trọn vẹn và diễn xuất đủ mạnh thì ngay cả cốt truyện bình thường nhất cũng có thể tạo nên sức hút khác biệt. Trong kiểu hợp tác trong mơ này, bạn mong đợi họ sẽ thực hiện cảnh nào nhất? Nói cách khác, bạn hy vọng sẽ thấy sự đột phá nào từ hai diễn viên này? Hãy kể cho chúng tôi câu chuyện của bạn và chúng ta cùng nhau thảo luận nhé. Thật kỳ lạ, Triệu Lệ đã ly hôn được 4 năm nhưng cô vẫn liên tục khiến cả Internet chấn động. In the World, Gia Nguyên và City Builder sắp phát sóng đều ghi lại quá trình chuyển mình của cô từ một cái bông hoa sơn trà thành một người phụ nữ mạnh mẽ với giá trị tài sản ròng lên tới 4,2 tỷ đô. Đây chỉ là một vở kịch phản công thôi. Phùng Thiệu Phong, 47 tuổi, được chụp ảnh đang ăn tối cùng cặp đôi đáng ghen tị này giờ giống như hai dòng sông không liên quan.
Nhìn Triệu Lệ Dĩnh như thế này, không biết Phùng Thiệu Phong ở tuổi 47 có đang nghĩ trong lòng, tại sao lúc đầu mình không trân trọng cô ấy hơn nhỉ? Từ một cô gái nhà quê trở thành một nữ hoàng chiến đấu. Hoàn cảnh gia đình của Triệu Lệ Dĩnh rất bình thường. Cô sinh ra ở nông thôn, không có xuất thân và không có mối quan hệ nào. Thật sự rất khó khăn để cô ấy có thể tạo dựng được tên tuổi trong ngành giải trí. Cô ấy muốn trở thành một ngôi sao lớn ngay từ khi còn nhỏ. Thời trẻ, Triệu Lệ Dĩnh có tính cách rất cứng rắn. Giống như cây cỏ không sợ gió. Bất kể gặp phải khó khăn gì, cô ấy sẽ kiên trì và không chịu thừa nhận thất bại. Khi mới bước chân vào giới giải trí này, Triệu Lệ Dĩnh chỉ có thể là một người theo đuôi nhỏ bé, đóng một số vai nhỏ vô. Cô ấy không nói điều gì đồn đại cả. Thay vào đó, cô coi mọi cơ hội để xuất hiện là cơ hội vàng và làm việc chăm chỉ để tìm ra vai diễn. Ngay cả khi chỉ có vài dòng, cô ấy cũng sẽ làm rất tỉ mỉ. Trong Ê Tân Mỹ Nhân Công Chúa, vai diễn Thanh Nhi đã giúp cô tỏa sáng, sự nghiệp diễn xuất của cô bắt đầu thăng tiến, nhưng cô không hề tự mãn. Ngay sau khi bộ phim được phát sóng, doanh thu phòng vé đã lập tức tăng vọt và Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu được nhiều người chú ý hơn nhờ khả năng diễn xuất tuyệt vời của mình. Sau đó, Hoa Du Ký trở nên nổi tiếng như pháo hoa. Triệu Lệ Dĩnh lập tức trở thành nữ diễn viên tên tuổi. Tinh thần tuyệt vọng của cô đã khiến nhân vật Hoa Du Ký đi sâu vào lòng người, và kết quả là bộ phim này đã mang về cho cô rất nhiều vinh dự. Những năm tháng tuổi trẻ, trong đầu Triệu Lân, cô hy vọng sẽ gặp được một người thực sự yêu thương và hiểu mình. Và sau đó hai người có thể cùng nhau xây dựng một gia đình nhỏ hạnh phúc. Cô ấy cảm thấy rằng kết hôn là hai người khoác vai nhau và cùng nhau trao lời thề nguyện trọn đời, đó là điều rất hạnh phúc. Cô ấy đã làm việc rất chăm chỉ, hy vọng rằng khi sự nghiệp ổn định, cô ấy có thể tìm được một ngôi nhà thoải mái cho riêng mình. 3 năm kết hôn đã làm tiêu tan mọi hy vọng của cô. Vào lúc 07 ngày 16 tháng 10 năm 2018, họ chính thức công khai. Hôm đó đúng là sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, còn sinh nhật của Phùng Thiệu Phong là ngày 7 tháng 10. Vào thời điểm đó, cặp đôi này là hình mẫu mà ai cũng muốn ghen tị. Phùng Thiệu Phong đưa cô trở về Lan Phường ăn đồ ăn vặt, Triệu Lệ Dĩnh mặc áo nỉ của anh đi chụp ảnh gia đình. Phim truyền hình. Những rắc rối đã nhanh chóng phá tan mọi tưởng tượng tươi đẹp ấy. Cô muốn có một ngôi nhà ổn định và một người bạn đời có thể hiểu và hỗ trợ cô, nhưng cô đã gặp Phùng Thiệu Phong, một người đàn ông giàu có ở Thượng Hải. Lý tưởng của họ rất khác nhau. Và họ đã kết hôn được 3 năm, nhưng họ thậm chí còn không có một đám cưới tử tế. Bạn đã nghe nói đến chuyện đồn thổi chưa? Người ta nói rằng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chia tay vì mẹ chồng yêu cầu cô đổi tên thành tên mang lại may mắn cho chồng, bắt cô phải từ bỏ sự nghiệp. Suốt ngày ở nhà chuẩn bị sinh đứa con thứ hai. Tôi nghe nói sau khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chia tay, mẹ Phùng bận rộn như kiến trên chảo nóng. Bà không chỉ tìm bạn đời mới cho con trai mà còn thẳng thừng chỉ trích Triệu Lệ Dĩnh, nói rằng cô thường xuyên không ở nhà sau khi kết hôn, không hiếu thảo với bố mẹ chồng và không chịu mọi trách nhiệm về cuộc ly hôn của cặp đôi đều đổ lên đầu cô ấy. Triệu Lệ Dĩnh thường nói rằng dù làm bất cứ việc gì cũng phải theo cảm xúc của mình và đừng bao giờ thỏa hiệp với bản thân. Người phụ nữ như vậy và Phùng Thiệu Phong ngàn năm cũng không thể ở bên nhau. Năm 2021, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tuyên bố sẽ sống cuộc sống riêng của mình. Tin tức này đã làm dậy sóng toàn bộ Internet. Sau khi ly hôn, tâm trạng của Triệu Lệ Dĩnh vô cùng tồi tệ. Cô phải cố gắng điều chỉnh tâm trạng và chịu đựng áp lực từ những lời đàm tiếu bên ngoài. Những ngày tháng của cô như thể đã rơi vào một hố đen, và con đường phía trước giống như khúc gỗ trôi dạt trên đại dương, chẳng có chút manh mối nào cả. Suy cho cùng, Triệu Lệ Dĩnh chính là Triệu Lệ Dĩnh bướng bỉnh. Cô ấy không hề bị choáng ngợp bởi nỗi lo lắng. Sau một thời gian là tập trung vào công việc. Trong thâm tâm, cô hiểu rằng sự nghiệp chính là chỗ dựa đáng tin cậy nhất của cô,
Chỉ có nỗ lực hết mình cô mới có thể trở lại như xưa. 4 năm sau khi chia tay, cuối cùng cô đã trở thành nữ hoàng của chính mình. Triệu Lệ Dĩnh sau khi thoát khỏi cuộc hôn nhân giống như một con thú siêu phàm được thả tự do. Năm ngoái, cô đã giành giải Phi Thiên cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai diễn trong phim Ngày Hạnh Phúc Muôn Nhà. Năm nay, cô đã mang tác phẩm mới In the World đến Hoa Kỳ để tham dự liên hoan phim Tribeca. Bộ phim mới đã nhận được nhiều lời khen ngợi ngay khi vừa ra mắt. Trong vườn rau muống ra mắt vào cuối tháng 6. Triệu Lệ Dĩnh lại một lần nữa thể hiện rất tốt. Doanh thu phòng vé tăng vọt ngay khi bộ phim được phát hành và cô trở thành chủ đề nóng trong khán giả. The City Builder sắp được phát hành. Chỉ cần xem đoạn giới thiệu, bạn có thể biết đây là một viên ngọc ẩn khác. Trước đó có tin đồn cô và đạo diễn Triệu Đức Ân có sự hiểu ngầm. Mặc dù cô ấy không nói trực tiếp là mình có bạn đời, nhưng xét theo một số chi tiết nhỏ thì cô ấy có tình trạng rất tốt. Bất kể mối quan hệ này là thật hay giả, mọi người đều hy vọng cô ấy sẽ hạnh phúc và sống một cuộc sống tốt đẹp hơn. Triệu Lệ Dĩnh của ngày hôm nay khiến nhiều người phải ghen tị. Cô ấy đã thành công trong việc đảo ngược cuộc đời mình nhờ sự chăm chỉ và kiên trì. Điều này hoàn toàn khác với Triệu Lệ Dĩnh đang bay như tên lửa trong giới giải trí. Cư dân mạng đều thở dài. Một người trở về với gia đình và sống cuộc sống ổn định, trong khi người kia vẫn tiếp tục theo đuổi ước mơ và du lịch khắp thế giới. Không có cao hay thấp. Chỉ là Triệu Lệ Dĩnh đã dành 4 năm để chứng minh với chúng ta rằng yêu nhầm người không có nghĩa là mất mát, mà là bắt đầu lại. Những lần cô bị chế giễu lại xứng đáng không theo kịp những người giàu có và quyền lực đã trở thành công cụ để cô mài dũa bộ giáp của mình. Những bất bình và bất công trong cuộc hôn nhân cuối cùng đã biến thành sự tự tin của cô trước ống kính máy quay. Phùng Thiệu Phong thầm nghĩ trong lòng, ở lúc đầu tại sao ta lại nghĩ ra ý tưởng này? Không có sự giả định giữa người lớn. Triệu Lệ Dĩnh hướng tới hoài bão lớn lao, chạy về phía bầu trời đầy sao bao la, trong khi Phùng Thiệu Phong lại lựa chọn cuộc sống an nhàn trước mắt. Bà đã nói trong The City Builder, tôi biết hy vọng chỉ nhỏ bé như một hạt gạo, nhưng tôi chỉ muốn thử một lần. Cô ấy từ lâu đã trở thành kiến trúc sư của cuộc đời mình. Và cuộc hôn nhân trước đây chỉ là một bức tường cũ trên bản đồ cuộc đời cô,